Lại là cô giáo à? Hôm thì mang quà cho Triệu Lâm, hôm nay mang cả sữa cho cậu cụ. Cô thật là chu đáo với căn nhà này thật đấy. Chị hiểu lầm rồi, tôi chỉ hiểu lầm gì? Trong số rất nhiều học sinh như vậy, tôi có thấy cô đến nhà học sinh nào đâu. Cô chỉ có chăm đến nhà Triệu Anh thôi. Lát cô lại rồi. Tôi sai à? Một cô giáo, rất là này lần khác, chỉ đến nhà của một người đàn ông. Ai nhìn thấy tôi cũng như tôi thôi. Thích cô ta rồi à? Bố ơi, họ chặt cái gì sớm bố nhỉ? Chắc là họ cắt búi tre dưới kia mà. Vâng. Bố con quét cái này con đi không vào bố nhá. Con đi chân nào là thì không muốn. Vâng.
Mấy con chân gà không chưa để chân tay ra ăn gì em sáng đi con ơi. Vâng ạ. Không rồi. Ông ơi con mời ông ra ăn sáng ạ. Ô, muốn nói với mình không được đấy. Bún ống mì tôm. Con mời ông ra sáng. Không ơi ra ăn sáng ạ. Đúng ạ, tóc rồi. To một gói. 4-5 gói nhau. Ông lấy ớt không ạ? Đó, cho ông ít. Con lấy không? Không ạ. Con ăn đi. Vâng. Ông mời ông ăn sáng, ông mời bố ăn sáng ạ. Con mời hai bố con ăn sáng nhá. Con mời ông ăn sáng. Bố mời con ăn sáng nhá. Vâng.
Bún bánh mì có ngon không? Có ạ. Ăn thôi là tí bố đưa con đi học nhá. Vâng. Nếu ăn xong thì chuẩn bị sách cả đi học nhá. Vâng. Bố con làm bố ạ. Ngon, con ăn nhiều rồi nhá, ăn hết đi nhá con nhá. Vâng. Ông ăn hết đi. Ông ở nhà nghỉ ngơi nhá, con đi đưa con Lâm đi học, con đi ngoài. Thì cháu đi học ngoan nhá. Vâng. Dạ ông. Cháu. Cố gắng học rồi nhá. Vâng ạ.
Chị ơi, cho em ngồi bán hương hiệu đây chị biết nhé. Vâng. Hỏng gà máy cú này. Giá triệu con cùng với bạn đấy không? Đấy. Ghê. Đó, ghê. Anh hết lấy cho chị cắn vật đặt. Cắn vật đặt. Bỏ 5.000 à? Nhưng bên kia tiền lấy 2 túi đầu. Hai túi thì mất tiền đấy. Hàng mấy chục năm nay không có mụn, năm nay lại có cái mụn. Mình mới hạn chế. Em. Vâng. Em bán dưa à? Ừ, anh bán dưa, em mua dưa giúp anh. Vâng, dưa ngon thế nhỉ? Anh vừa hái về đấy. Bao tiền của anh? Bán quả to 10.000, quả bé 5.000. Vâng, anh cho anh 2 quả to. Cho anh. Treo quả đấy cái này, quả này nhỉ? Chị đây ạ. Em đi. Chị ơi. Em bán dừa hả? Bán nhiều quá anh. Em bán quả to này thì 10.000, bé này thì 20.000 ba quả. Quả to này 10.000 quả. Anh xem 3 quả nhá. Cho anh chị. Cảm ơn. Xin nhé. Nấu hai quả to ạ. Chị nhé. Đây. Tôi cảm ơn nhé. Em lấy cho em
2 quả. Ừ. Đây này. Cảm ơn. Dạ, em về đây ạ. Ừ. Đây là bao tiền? Bán quả to quả. Đây cho 2 quả. Tôi đây. Anh bán 10.000 10.000 quả em ạ. Ừ. Trời. Em mua dưa giúp anh đi. Em bán 10.000 quả em ạ. Một quả. Ừ. Chắc còn mấy quả này mình mang về cho ông cụ với Lâm ăn thôi. Đây bán cho em quần này chị ơi. Bán bao tiền này? Bán 100.000. Vâng.
Mình phải vào trong đấy mua hộp sữa với lại cái bánh mì cho nó lắm. Anh bán cho một cái bánh mì, hộp sữa và rau. Đặt tay cứu. Cảm ơn nhé. Bà bán ngan à bà? Mà bán ngan đi. Vâng, cháu xem nào. Cháu đang muốn mua mấy con. Cháu mua đi. Bà bán bao tiền con đấy bà? 50.000 một con cháu ạ. Vâng. Được xem em bà. Để cháu xem đi. Vâng, lớn hết rồi bà nhỉ, sắp được thịt rồi. Sắp được thịt rồi, cháu mang mua về thả là Vâng. thời gian được thịt đấy. Vâng, thế bà để cho cháu chỗ này nhá. Đấy cháu lấy đi. Bà bán 50.000 một con. 50.000 một con đấy. Vâng, chơi cháu. Anh cháu gửi tiền bà. Gửi tiền bà. Chính này. Vâng, cháu. Còn cháu xin cháu đi về luôn ạ. Cháu về bà. Cổ hôm nay đi đâu rồi? Ôi. Ôi. Đặt về chai rồi cái sao? Chắc là mình thả tạm một chuồng thôi đã, mình làm chuồng cho ngàn xong.
Ông hôm nay học tiếng Anh giỏi lắm, tí nữa ăn cơm xong thì cháu đọc tiếng Anh cho ông nghe nhé. Tí nữa đọc tiếng Anh cho ông nha nhá. Chẳng là Vâng. đây ông mua quà cho cháu đây. Vâng. Bánh mì với sữa nhá. Vâng, cảm ơn ạ. Con chào bố, con đi học rồi ạ. Con học về rồi. Ông trông lên ông mua quà cho con được không? Thế à, ai ông đi không về mua quà cho con à? Vâng. Thế lên. Bây giờ hai bố con đi vào bố mở bổ dưa cho ăn nhé, hôm nay bố đi thu hoạch dưa. Vâng. Đi, tối rồi bây giờ bố con mình về. Vâng ạ. Con ăn dưa. Vâng. Con mời ông ăn dưa. Con đi rồi. Bày các cháu ăn dưa. Dưa ăn ngon con. Nay bố đi thu hoạch dưa này đi chợ lại. Cháu chào ông ạ. Em chào chị Hạnh ạ, chào chị Lâm ạ. Vâng, chào cháu. Chào cô giáo. Em chào cô ạ. Mời cô vào đây ngồi ạ. Cô đem ít sách ôn hè cho con. Con cảm ơn cô ạ. Ít sữa con nữa. Mua ít hộp sữa cho ông. Cô giáo. Uống nữa. Xin. Ông nữa. Ừ. Cô xin. Cảm ơn cô giáo, tôi cũng có quà sao. Cô giáo chú đáo quá. Không có gì đâu ông ạ. Có chút sữa ông cố gắng ăn uống và giữ gìn sức khỏe. Cảm ơn cô giáo nhiều. Cô lúc nào cũng nghĩ cho mọi người. Cô giáo chú đáo quá. Cô giáo ơi, để con chơi đi học với con được. Thế con đi học có hiểu bài không? Cô với các bạn có vui không con? Cô giáo rất là cô ăn dưa. Tôi đi thu hoạch dưa nên mang về cho hai ông cháu ăn thử. Ăn đi con, Lâm không ăn nhé. Mời ông uống nước. Cô giáo ăn dưa. Anh nước. Vâng, mời cô giáo không biết này. Con ăn dưa hả con? Dạ. Cô giáo thử uống dưa.
Mời ông ạ. Mời cô giáo đó. Được không? dưa ngon lắm ạ. Cô giáo chờ tôi một tí thôi, cho cô giáo một hai quả dưa thôi, chẳng có gì. Có học qua con nhé. Con sẽ cố gắng học chăm chỉ. Vâng. Vâng. Cô vất vả đấy, chỗ Lâm nhiều rồi mà bố con tôi thì chẳng có gì để bố cô, mong cô nhận giúp cho bố con thấy vui lòng. Xin ạ. Cô giáo uống nước đi ạ. Không uống nước. Ừ. Hình như lại là xe và của cô giáo Tiểu Lâm. Thử cứ đi vào coi. Lại là cô giáo à? Hôm thì mang quà cho Triệu Lâm, hôm nay mang cả sữa sang cho cả ông cụ. Cô thật là chu đáo với căn nhà này thật đấy. Chị hiểu lầm rồi, tôi chỉ hiểu lầm gì. Trong số rất nhiều học sinh như vậy, tôi có thấy cô đến nhà học sinh nào đâu. Cô chỉ có chăm chăm đến nhà Triệu Hanh thôi. Lan, cô vừa phải thôi. Tôi nói sai à? Một cô giáo hết lần này đến lần khác chỉ đến nhà của một người đàn ông. Ai nhìn thấy như tôi cũng nghĩ như tôi thôi. Anh thích cô ta rồi à? Cô giáo đến đây là vì Triệu Lâm. Hôm nay cô giáo còn mua quà cho ông cụ. Cô ấy luôn đối xử tốt với mọi người. Chỉ có cô là bôi nhọ cô giáo. Lan à, cô giáo đến thăm tôi, còn cho tôi chữa vì tôi là người lớn tuổi. Cô đừng nghĩ về cô giáo như vậy. Tôi cháu xin phép ông cháu về ạ. Ông chào cô giáo. Chào mọi người ạ. Em hỏi cô ạ. Chào cô. Tôi chuyện cô. Lần sau cô gọi em cô với em nhé. Mong cô giáo đừng suy nghĩ nhiều. Cô giáo thông cảm. Mẹ của Triệu Lâm là người thiếu hiểu biết. Mong cô lần sau vẫn đến thăm Triệu Lâm. Triệu Lâm là người rất quý mến cô giáo. Không sao đâu anh ạ. Em xin phép về ạ. Vâng, cảm ơn cô giáo. Anh ngồi đi. Để em rót nước cho ông thì anh uống nhé. Dạ, ông mời ông uống nước. Dạ, học sinh. Em mời anh uống nước. Chứ năm dạo này con thế nào? Hôm nay em đến đây là để cảm ơn anh vì hôm qua anh đã giúp đỡ Dũng. Anh vẫn còn quan tâm đến em đúng không, Triệu Hanh? Tôi cứu Dũng vì không muốn có người bị đánh, chứ không phải vì Dũng đúng. Dù sao thì em vẫn cảm ơn anh rất nhiều. Tôi đã trình báo lên chính quyền từ địa phương việc cô đến gia đình tôi quấy rối. Nếu mà cô vẫn còn xúc phạm cô giáo và đến gia đình tôi
quấy rối thì chính quyền sẽ xử lý cô theo quy định của pháp luật. Anh dám báo cả chính quyền nữa. Rồi anh sẽ phải hối hận. Tôi sẽ làm cho cô giáo bẽ mặt. Khổ thân cháu, vợ cũ của cháu thật là quá quát. Cháu thì không sao ông ạ, chỉ khổ thân cô giáo. Bố ơi con buồn lắm. Cô giáo tốt như thế mà mẹ con lại nói cô giáo như vậy để cô giáo buồn. Thôi con đừng buồn nữa con ạ. Cô giáo là người tốt, sẽ không ai làm hại được cô giáo đâu. Thôi bây giờ con và con lên nhà đi nghỉ ngơi đi để bố còn chuẩn bị nấu cơm nhé. Bố ơi nhìn sách hay thế này con lên nhà đọc sách bố. Xây nhà gần nhé. Xây nhà nghỉ ngơi. Những người đầu tiên bay trên bầu trời. Ngày nọ, ông Newton quay bác về là một món đồ chơi tên là con thủy đăng. Trước ánh mắt háo hức mong đợi của hai cậu con trai Wilbur và Orville, ông kéo sợi dây muốn làm ánh mắt háo hức mong đợi của hai cậu con trai. Sợi dây muốn làm cánh quạt con cù bay, xoay tít rồi ném nó lên không trung. Lập tức món đồ chơi ngài bay tít lên tận trần nhà.
Ông ơi, bánh ông mua cho cháu ngon lắm ạ. Mai ông lại ra ngoài đường ông lại mua cho cháu nhé. Vâng. Lâm ơi, con mời ông xuống ăn cơm đi con ơi. Vâng ạ. Alo, con cơm ạ. Vâng. Ôi, cơm ngon quá. Con với ông à. Tôi thấy ngon lắm rồi. Con ăn thử bố ăn nhá. Bố mình thấy nhá. Vâng. Ông đấy.
Cơm này ông ăn chưa? Để con cơm nhé. Con nhớ ăn cơm, con muốn cơm. Ừ. Bố con cơm nhé. Ông ơi, được tất cả cuốn thì ngon lắm. Đây con cái này thịt bố rang hành này, thịt băm rang hành, cái này sốt cà chua này, con ăn đi. Ông ăn đi không? Để ông ăn. Con ăn thử sốt cà chua này. Vâng ạ. Bố ngon lắm bố ạ. Con ăn nhiều ạ. Vâng. Ông ăn nhiều vào ông nhá. Mình ăn tự nhiên. Món nào bố nấu cũng ngon, nghe làm nhé. Ăn nhiều nhé, tao nhé. Vâng ạ. Ông ơi, hôm nay ông này đi nhặt vé trai phải không? Hôm nay mình tranh thủ đi nhặt tí. Hôm nào khỏe thì ông thấy khỏe thì hẵng đi ông nhá, hoặc là ông cứ nghỉ ngơi đi. Rất là ngon. Nào ông thấy chán, ông cứ thế nào ông đi về. Nhặt được tí nào hay thì đấy. Vâng. Mai con học ông Lâm. Bao ông ạ. Bố ngày mai bố cho đi thu hoạch với nhá. Để bố xem nếu mà thu hoạch cái gì dễ thì bố cho con đi cùng. Nếu mà ở đồi cao hay là rậm rạp thì bố khác đi thôi, để con ở nhà chơi với ông cũng được. Vâng. Lấy con cơm ấy. Vâng. Cơm. Đây một cơm. Ăn đi, ông ăn nhiều vào ông nhé. Con ăn đi. Vâng.